Unit 8. Sleep and Dream. Giấc ngủ. Sleep. Sleep. Đêm qua, anh ấy mơ. He talked in his sleep last night. Giấc mơ. Dream. Đêm qua anh mơ thấy gì? What did you see in your dream last night? Ngủ ngon. Sleep well. Đêm qua anh ngủ ngon không? Did you sleep well last night? Ngủ không ngon. Sleep badly. Đêm qua tôi ngủ không ngon. I slept badly last night. Đi ngủ. Go to bed. Cô ấy thường đi ngủ lúc mấy giờ? What time does she usually go to bed? Tỉnh giấc. Wake up. Sáng nay tôi tỉnh giấc lúc 4 giờ. I woke up at 4 this morning. Thức dậy. Get up. Sáng nay tôi thức dậy trễ. I got up late this morning. Ngủ gục. Fall asleep. Fall asleep. Anh ấy ngủ gục khi đang lái xe. He was driving when he fell asleep. Còn ngủ. Asleep. Cô ấy còn ngủ. She's asleep. Hoặc, she's still sleeping. Còn thức. Awake. Awake. Bây giờ là 1 giờ sáng, nhưng ông ấy vẫn còn thức. It's 1 a.m. now, but he's still awake. Buồn ngủ. Sleepy. Tôi cảm thấy buồn ngủ. I feel sleepy. Buồn ngủ do uống thuốc. Drowsy. Drowsy. Nó làm cho tôi buồn ngủ. It makes me drowsy. It makes me drowsy. Thức khuya. Stay up late. Tôi không bao giờ thức khuya. I never stay up late. Ngủ nướng. Stay in bed. Tôi thường ngủ nướng vào sáng Chủ nhật.
I often stay in that on Sunday morning. Mất ngủ. Stay awake. Đêm qua tôi mất ngủ. I stay awake last night. Viên thuốc. Tablet. Uống hai viên với nước ngày ba lần. Take two tablets with water three times a day. Viên thuốc ngủ. Sleeping tablet. Cơn ác mộng. Nightmare. Đêm qua tôi gặp ác mộng. I had a nightmare last night. Ngáy. Snore. Anh ngủ có ngáy không? Do you snore in your sleep? Ngáp. Yawn. Mộng du. Walk in my sleep. Tư thế. Position. Cái mền. Blanket. Cái gối. Pillow. Cái mùng. Mosquito net. Con mũi. Mosquito. Nệm. Mattress. Thuộc về điện. Electric. Mền điện. Electric blanket. Xe đạp điện. Electric bike. Bếp điện. Electric cooker. Mặt trước. Front. Lưng. Back. Bên hông. Side. Tôi ngủ nằm ngửa. I sleep on my back. Tôi ngủ nằm nghiêng. I sleep on my side. Tôi ngủ nằm sấp. I sleep on my front.